Đối với phần lớn thế giới bên ngoài, Singapore là một thiên đường với mức thuế thấp và thịnh vượng cho tất cả mọi người. Trên thực tế, đảo quốc này đang bắt đầu có những hoài nghi về mô hình được ngưỡng mộ của mình. Trong hai phần đầu tiên, chúng ta đã nhắc đến các mối lo ngại như tự quá tự mãn, chế độ Kiasu, chế độ kiệt sức, chế độ nhân tài, tỷ lệ nhập cư cao và già hóa dân số nhanh chóng buộc chính phủ cần xem xét lại một số chính sách vốn để giúp nước này trở thành một trong những quốc gia giàu nhất thế giới. Hôm nay, hãy cùng kênh Nhất Thế Giới tiếp tục khám phá các thử thách và vấn đề còn lại mà quốc đảo này đang cố gắng tìm cách giải quyết nhé. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video hấp dẫn khác của kênh Nhất Thế Giới trong thời gian tới nhé. 6. Bất bình đẳng thu nhập. Một nghiên cứu do Viện Nghiên cứu Chính sách IBS công bố vào năm 2017 cho thấy sự phân hóa xã hội sâu sắc nhất tại Singapore nằm ở tầng lớp thay vì sắc tộc hay tôn giáo. Năm 2017, nghiên cứu của OnePeople.Singapore bằng một tổ chức thúc đẩy hài hòa xã hội ở Singapore cũng cho thấy giàu nghèo là vạch ranh giới xã hội lớn nhất tại nước này. Bản chất ghen tị của con người, chủ nghĩa vô danh và câu chuyện hơn thua có thể nhanh chóng đầu độc xã hội và làm gia tăng sự phân chia giàu nghèo hơn nữa. Tồi tệ hơn, ở Singapore không có mức lương tối thiểu và dòng người lao động nước ngoài đổ vào khiến mức lương của người địa phương giảm mạnh. Phó Thủ tướng Singapore Hoàng Tuần Tài cho hay, giới chức nước này đã đạt được nhiều thành quả trong những nỗ lực không ngừng nhằm giúp đỡ những người lao động có mức lương thấp. Những biện pháp mà chính phủ Singapore thực hiện bao gồm trợ cấp cho trẻ nhỏ và mở rộng chương trình cứu trợ kinh tế. Tuy nhiên, theo Egan Tan, giáo sư luật, Đại học California, Mỹ, không có sự hỗ trợ nào là đủ trong thời kỳ kinh tế bất ổn và những thách thức về mức sống có thể trở thành một vấn đề lớn trong bầu cử. Theo hãng tin Bloomberg, người dân Singapore đang ngày càng lo ngại rằng di động xã hội, Social Mobility vận động của con người, từ một vị trí xã hội thấp hơn đến một vị trí xã hội cao hơn trong hệ thống phân tầng xã hội, đã chậm lại. Lao động ngoại quốc là một trong những đối tượng đầu tiên bị ảnh hưởng. Tầng lớp nhà giàu có thể sẽ là đối tượng tiếp theo. Ông Ho Kwon Bin, một doanh nhân kiêm cựu nhà báo được coi là một trong những nhà trí thức được nể trọng nhất ở Singapore, phát biểu rằng bất bình đẳng thu nhập đang gia tăng, nhưng chênh lệch giàu nghèo còn trở nên rõ ràng hơn nhiều, chủ yếu do giá tài sản tăng lên theo thời gian. Ông Ho chia sẻ thêm, chế độ trọng dụng nhân tài ở Singapore không phải là một khẩu hiệu suông của giới tinh hoa quyền lực. Tuy nhiên, di động xã hội đang giảm so với trước đây. Chính phủ nhận thấy rằng cần phải cải tổ hệ thống. Sự giàu có của Singapore được xây dựng dựa trên địa vị một nền kinh tế ổn định, có độ mở lớn, tiến bộ về công nghệ và mức thuế thấp. Tài sản thừa kế, cổ tức, thu nhập từ đầu tư và tài sản gia tăng đều không bị đánh thuế ở nước này. Nhờ đó, Singapore trở thành một nơi thu hút những người thuộc tầng lớn giàu nhất thế giới, từ nhà đồng sáng lập Facebook Eduardo Saverin cho tới tỷ phú Forrest Li, nhà sáng lập CLTD, công ty mẹ của sàn thương mại điện tử Shopee. Nhờ số người giàu lớn, Singapore phát triển mạnh các ngành ngân hàng, phục vụ tư nhân, văn phòng đầu tư tài sản gia đình và quản lý tài sản. Dấu hiệu xa xỉ hiện diện khắp mọi nơi ở Singapore. Doanh số bán biệt thự dạng bungalow cao cấp ở nước này tăng gấp 3 lần trong năm 2021, theo số liệu của Knight Frank Singapore. Số thành viên câu lạc bộ golf tăng 40% so với mức trước đại dịch, dù giá thẻ là 350.000 đô la Singapore, tương đương 258.000 đô la Mỹ mỗi năm đối với cả người Singapore và người nước ngoài. Với nền cơ sở hạ tầng tốt, trật tự an ninh ổn định và mức thuế thấp, Singapore thu hút rất nhiều người giàu trên thế giới. Hiện nay, tỷ lệ triệu phú tính theo đầu người của Singapore cao hơn so với tất cả các nước khác. Mức thu nhập bình quân tính theo đầu người cũng thuộc danh sách cao nhất, trên 51.000 đô la Mỹ, hơn hẳn các nước phát triển như Đức hay thậm chí Mỹ trên một số bình diện. Nhưng khoảng cách giàu nghèo của Singapore xếp thứ hai trong các nền kinh tế phát triển ở châu Á, chỉ sau Hồng Kông. Như vậy, rõ ràng người nghèo hơn ở Singapore sẽ phải vật lộn để chi trả cho các nhu yếu phẩm hàng ngày. Đảo quốc không có mức lương tối thiểu hay ngưỡng nghèo, mức sống tối thiểu và không có điều khoản trợ cấp xã hội giống như ở nhiều nền kinh tế phát triển của châu Âu. Thực trạng trở thành một vấn đề nhức nhối tới mức những người tham gia chiến dịch chống nghèo phải đưa ra một thách thức. Bạn có thể xoay sở đủ sống với 5 đô la Singapore, gần 94.000 đồng một ngày. Và trong lúc những người giàu sở hữu nhiều bất động sản, những người thuộc tầng lớp nghèo nhất ở Singapore phải sống chen chúc trong những khu nhà ở công cộng với diện tích nhỏ hẹp. Trong năm 2020, thu nhập trung bình của hộ gia đình ở Singapore giảm lần đầu tiên trong vòng một thập kỷ, với thiệt hại lớn nhất rơi vào nhóm 1/10 dân số nghèo nhất. Thu nhập thực tế giảm 6,1%,
còn trung bình 560 đô la Singapore người tháng trong năm 2020, trước khi phục hồi 4,7% trong năm 2021. Những người giàu hơn nên đóng thuế tương xứng, Bộ trưởng Bộ Tài chính Singapore Hoàng Tuần Tài nói hồi tháng 10, cho biết chính phủ đang nghiên cứu các lựa chọn tăng thuế đối với tầng lớp giàu có. Ông Ravi Menon, người đứng đầu cơ quan tiền tệ Singapore, MAS, tức ngân hàng trung ương của nước này, cũng cho rằng Singapore nên dịch chuyển từ đánh thuế thu nhập sang đánh thuế tài sản, trong đó bất động sản và tài sản thừa kế là những lĩnh vực tiềm năng. Ngay cả một số người thuộc tầng lớp giàu nhất ở Singapore cũng thể hiện quan điểm ủng hộ tăng thuế đánh vào người giàu. Ông Hu, người nắm công ty Banyan Tree Holdings Ltd, điều hành các khách sạn và resort hạng sang tại 28 quốc gia, phát biểu rằng thuế tài sản toàn cầu là rất cần thiết vì không phải bất bình đẳng thu nhập mà chênh lệch giàu nghèo mới là sự chia rẽ sâu sắc nhất giữa những người siêu giàu và phần còn lại của thế giới. Ông Ho nói thêm, vấn đề nằm ở chỗ chính sách kinh tế của Singapore một phần dựa trên thu hút những người siêu giàu. Thách thức là làm thế nào để đánh thuế họ nhiều hơn mà không khiến họ bỏ đi. Thủ tướng Lý Hiển Long cũng từng chỉ ra rằng tài sản là thứ khó theo dõi hơn thu nhập. Đó là một thứ vô định, bạn có thể tóm được nó ở đây, nhưng nó lại trồi lên ở một dạng khác ở một nơi khác, ông Lý nói tại diễn đàn kinh tế mới Bloomberg hồi tháng 11. Chúng ta cần một hệ thống thuế lũy tiến và được mọi người chấp nhận, xem là hợp lý. Hợp lý có nghĩa là ai cũng phải đóng thuế. Nhưng nếu bạn có thể đóng thuế nhiều hơn, thì bạn nên đóng nhiều hơn. 7. Nơi dễ dàng để tội phạm nước ngoài lợi dụng rửa tiền. Vào tháng 8 năm 2023, trong một chiến dịch trấn áp hoạt động rửa tiền quy mô lớn nhất lịch sử nước này, khoảng 1 tỷ đô la Singapore, 736 triệu đô la Mỹ, tài sản bao gồm bất động sản, xe, hàng xa xỉ và vàng, từ một trong những cuộc điều tra tội phạm rửa tiền và hàng giả lớn nhất của cảnh sát Singapore đã bị tịch thu hoặc phong tỏa. Một nhóm tội phạm nước ngoài thu được số tiền này từ đánh bạc bất hợp pháp từ xa và sau đó rửa tiền thông qua ít nhất 16 thể chế tài chính ở Singapore. Khoảng 10 người, tuổi từ 31 đến 44, đã bị buộc tội trước tòa vào tối ngày 16 tháng 8, giờ địa phương, liên quan cuộc điều tra. Những người này mang quốc tịch Cyprus, Thổ Nhĩ Kỳ, Trung Quốc, Campuchia và Vanuatu. Ngoài ra, 12 người khác đang hỗ trợ cuộc điều tra và 8 người nữa bị cảnh sát truy nã. Thông qua các cuộc điều tra mở rộng, bao gồm việc phân tích các báo cáo giao dịch đáng ngờ, cảnh sát xác định được nhóm người nước ngoài bị tình nghi liên quan việc rửa tiền thu được từ các hoạt động tội phạm có tổ chức của họ ở nước ngoài. Những hoạt động này bao gồm lừa đảo và cờ bạc trực tuyến. Bản án đầu tiên đã được đưa ra vào đầu tháng 4 năm 2024. Liên quan đến vụ việc, Chủ tịch FATF cho rằng việc cấp quyền công dân và cư trú cho các nhà đầu tư giàu có thông qua các chương trình thị thực và hộ chiếu vàng có thể dẫn đến tăng trưởng kinh tế. Nhưng việc này có thể tiếp tay cho tội phạm lừa đảo, rửa tiền, tham nhũng trong che giấu danh tính và tài sản hoặc thực hiện các tội ác khác. Lực lượng cảnh sát Singapore cho biết, những người này được cho là có mối liên hệ với nhau. Tất cả những người liên quan đều không phải là công dân Singapore hay thường trú nhân. Trong nhiều thập kỷ, Singapore đã mở cửa để thu hút giới siêu giàu, hình thành nên ngành tài chính hùng mạnh trên thế giới. Các chương trình và ưu đãi thuế hào phóng mang lại cơ hội cư trú lâu dài đã đưa đến kết quả xứng đáng, thúc đẩy các tỷ phú mở công ty tại đây. Gần đây hơn, một làn sóng các nhà đầu tư Trung Quốc đã đến Singapore, một phần để tránh áp lực của Trung Quốc đối với ngành công nghệ và bất động sản, mặt khác người Hoa chiếm khoảng 3/4 dân số Singapore. Kể từ năm 2019, đầu tư trực tiếp từ Trung Quốc đại lục và Hồng Kông, Trung Quốc đã tăng 79% lên 19,3 tỷ đô la Singapore. Tuy nhiên, vụ án liên quan đến 10 đối tượng nói trên đang khiến người ta phải suy nghĩ lại về tất cả những điều này, trong bối cảnh tiền bẩn có dấu hiệu đổ xô vào các doanh nghiệp hợp pháp mới thành lập tại Singapore. Tổng cộng, trong số 10 bị cáo, ít nhất 5 công ty gia đình đã được thành lập. Nhiều bị cáo cũng đầu tư vào các công ty có sẵn hoặc thành lập doanh nghiệp riêng. Theo hồ sơ của Bộ Nhân lực Singapore, Quang Đệ Hải, người có giấy phép làm việc có hiệu lực đến tháng 6 năm 2024, đã đầu tư vào một chuỗi nhà hàng Trung Quốc mang tên Dalibo Private. Một bị cáo khác là Su Hai-jin, 40 tuổi, trở thành giám đốc của công ty có niêm yết trên sàn chứng khoán Nosybot Holdings Ltd. Sau khi đầu tư 6,5 triệu đô la Singapore vào đây, theo tài liệu, Su cũng nắm giữ hoặc đã có cổ phần ở 7 công ty khác. Nhưng doanh nhân này chính là người đã gãy cả hai chân và bị thương ở tay khi nhảy từ ban công căn biệt thự sau khi nhận được con trai ông ta báo là cảnh sát đến. Su Hai-jin đang phải đối mặt với cáo buộc liên quan đến rửa tiền ở Singapore bằng cách sử dụng lợi nhuận từ hoạt động cờ bạc bất hợp pháp.
Su bị bắt cùng với tài sản trị giá 171 triệu đô la Singapore ở Singapore. Singapore đã thừa nhận những thách thức trong việc cố gắng ngăn chặn những kẻ rửa tiền có được giấy phép làm việc. Bộ trưởng Nhân lực Tan Sri Lan phát biểu trước Quốc hội vào tháng 10 rằng một số người có thể giả vờ làm việc cho các công ty ma để nhằm che giấu hoạt động thu lợi bất chính. Bộ trưởng Tan nói, tội phạm sẽ liên tục tìm ra những cách mới để lách luật và quy định của chúng ta. Đáng nói, 10 người bị bắt đã được cấp nhiều loại thị thực thường trú hoặc làm việc một phần vì không ai trong số họ có tên trong thông báo đỏ của Interpol, mặc dù không ít người đang bị truy nã ở Trung Quốc. Singapore cũng đang xem xét tác động của một lỗ hổng khác được cho là để giúp nhiều bị cáo khởi nghiệp kinh doanh. Theo luật Singapore, người nước ngoài phải thuê công dân hoặc thường trú nhân làm người đại diện theo ủy quyền để thành lập công ty. Để đáp ứng nhu cầu này, một số người dân địa phương đã trở thành giám đốc, đại diện cho hàng trăm công ty cùng một lúc. Wang Junji là một ví dụ điển hình. Người đàn ông Singapore này là giám đốc, cổ đông hoặc thư ký của hơn 200 công ty và đã giữ vai trò tại ít nhất 9 công ty liên quan đến 3 trong số những người bị bắt. Hay một bị cáo khác là Yang Rujin có tới 2 thư ký là thành viên của một công ty mang tên Venture Haven. Công ty này tuyên bố có thể cung cấp đăng ký kinh doanh trong vòng chưa đầy 24 giờ. Chỉ riêng 2 thư ký cô Tenten và Safura Binte Saed mỗi người nắm giữ hơn 3.500 vị trí tại nhiều công ty khác nhau. Giới chuyên gia cho rằng, đối với trung tâm tài chính như Singapore, muốn giữ cửa biên giới mở để thu hút giới siêu giàu, họ đồng thời phải có đủ biện pháp kiểm soát để phát hiện các quỹ bị nhiễm độc. Ông John Cusack, Chủ tịch Liên minh Toàn cầu chống tội phạm tài chính có trụ sở tại London, cho biết rằng khả năng thu hút vốn từ khắp khu vực và xa hơn của Singapore có nghĩa là nước này có thêm trách nhiệm đảm bảo các biện pháp kiểm soát chống rửa tiền của mình có hiệu quả. Về phần mình, Thủ tướng Lý Hiển Long cho rằng vụ rửa tiền không phải là một vụ bê bối và hệ thống tài chính của nước này rất trong sạch. Nếu hệ thống của chúng tôi có vấn đề thì tôi sẽ gặp rắc rối. Đó là một vụ án hình sự, tội phạm làm điều xấu. Chúng tôi tìm ra, điều tra và sẽ buộc tội họ trước tòa. Singapore không hề hoàn hảo, có nhiều luật lệ lỗi thời, các vấn đề về tự do cá nhân và về cơ bản không có phe đối lập, nhưng theo tôi, đây là tấm gương sáng cho nhiều quốc gia mới nổi khác về những thành quả có thể đạt được bằng tầm nhìn và sự chăm chỉ. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.